Thưa ngài Thủ tướng Phạm Minh Chính, tôi có thể hỏi ngài là có khi nào Việt Nam là nước được hưởng lợi nhiều nhất, như là một trung tâm sản xuất thay thế, khi mà các doanh nghiệp tập đoàn trên thế giới họ tìm cách để đa dạng hóa sản xuất thay vì sản xuất tại Trung Quốc. Ngài có đồng ý với điều đó không? Tôi không đồng ý với lại cái nhận xét này. Bởi vì nếu mà chúng ta trong cái cuộc chơi này mà tôi có lợi, người khác không có lợi thì cái đó không phải là mục tiêu của chúng tôi và không phải là đạo đức kinh doanh. Chúng ta thường có cái câu ngạn ngữ là muốn đi nhanh thì đi một mình, muốn đi xa thì phải đi cùng nhau. Vì vậy chúng tôi không có đón chờ hay là lợi dụng một cái gì mà người khác bị thiệt mà chúng tôi được lợi cả. Chúng tôi luôn luôn hướng đến một cái sự cân bằng, luôn luôn hướng đến một cái sự mọi người đều thắng. Thế còn cái việc dịch chuyển các chuỗi cung ứng thì cũng là cái chuyện đương nhiên. Khi cái nhà đầu tư người ta nhìn thấy cái lợi ở đâu thì người ta có thể đến đó. Thế còn lòng tin thì phải đi đôi với lại sự chân thành, đi đôi với lại cái sự đoàn kết và đi đôi với hiệu quả và đi đôi với cái sự cân bằng về lợi ích. Tất cả đều cùng thắng. Cái đấy mới cái là chúng ta cùng cần bàn. Và chúng ta ngồi đây là chúng ta bàn cái việc đó. Những từ khóa ở đây là gì? Cân bằng, cùng thắng, chân thành. Và những từ khóa đó được Thủ tướng thể hiện trong các hoạt động tiếp xúc ngoại giao như thế nào? Ví dụ, khi mà CEO của gã khổng lồ công nghệ Mỹ là Nvidia đến Việt Nam, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp đón ông với tất cả sự chân thành, hồ hởi không hề cầu kỳ. Đúng với phong cách của nhà doanh nhân luôn xuất hiện với vẻ ngoài tối giản, áo phông khoác da và quần jean đen. Lần thứ hai đến Việt Nam, CEO của Nvidia đã chứng kiến lễ ký kết thành lập trung tâm AI. Tại buổi lễ, thì ông đã cảm ơn Việt Nam đã chào đón ông và cho biết sẽ biến nơi này thành ngôi nhà thứ hai của Nvidia. Hôm nay là ngày khai sinh của chúng tôi, vì vậy xin chào mừng bạn đến với bữa tiệc. Đã nhận Việt Nam là ngôi nhà thứ hai, thế thì ông đã được Thủ tướng Phạm Minh Chính mời tìm hiểu ngay nhà mới của mình, cùng trải nghiệm cuộc sống, nét văn hóa, du lịch trong khu vực phố cổ của Hà Nội. Ai có thể ngờ thủ tướng của một nước và ông trùm công nghệ Mỹ lại sóng vai đi bộ ngắm cảnh Hồ Gươm, chiêm ngưỡng cụ rùa, đế cháu và nhậu với các món ẩm thực đường phố của Hà Nội như là nem tai, nem chua rán, uống bia chúc bạn. Không cần phát biểu dài dòng đao to búa lớn, những hình ảnh này chính là thông điệp trực tiếp nhất, sống động nhất rằng Việt Nam chào đón nhân tài và doanh nghiệp ở khắp thế giới đầu tư và hợp tác tại một quốc gia hòa bình, an toàn và mến khách.